Chồng và mẹ chồng vì nuôi con gái nuôi đã ép con gái ruột của tôi đến chết. Họ còn trở mặt, vu cho con bé là kẻ thứ ba không ra gì nên mới tự tử. Tôi không tin, kiên quyết báo cảnh sát để điều tra rõ sự thật. Nhưng lại bị chồng lái xe đâm tôi mất mạng. Trước lúc chết, tôi mới biết được con gái nuôi thực ra là con riêng của chồng tôi. May mắn ông trời có mắt, tôi được trọng sinh. Trở về đúng ngày con gái nuôi mới bước vào nhà. Mẹ ơi, con là bé gái ba mới nhận nuôi về. Con tên là Niệm Nhất. Cảm ơn ba mẹ đã cho con một nơi để ăn ngủ. Không ngờ rằng tôi thật sự được trọng sinh. Đời này, tôi sẽ bắt cả nhà vô ơn này phải trả giá thích đáng. Tôi lướt mắt qua, khuôn mặt có vài phần giống chồng tôi đến Cố Minh. Trong lòng không khỏi bật cười lạnh lùng. Không có duyên thì làm sao có thể là con riêng được chứ? Vào đi. Cố Minh thở phào một hơi, nắm lấy tay cô bé, dắt nó vào nhà ngồi xuống. Đến cả mẹ chồng, người bình thường lười đến mức nằm trên giường ăn cơm, cũng đích thân gọt trái cây. Niệm Nhất đứa trẻ này nhìn là biết thông minh, hiểu chuyện. Nuôi được nó là phúc của nhà mình đấy. Đúng rồi, vợ à. Em không phải lúc nào cũng nói muốn nhận nuôi một đứa trẻ sao? Niệm Nhất là do anh cẩn thận chọn từ cô nhi viện. Chắc chắn sẽ không làm em thất vọng. Thật là một cảnh tượng ấm áp, khiến tôi và con gái đứng bên cạnh, trông như người ngoài chen vào gia đình họ. Vợ à, Niệm Nhất thật đáng thương. Ở trong cô nhi viện không có đủ ăn, đủ mặc. Hay là để con bé dùng phòng của Tô Tô đi. Cũng giống như đời trước, Cố Minh mặt dày đến mức kinh người, thản nhiên mang con riêng về nhà, lại còn tự cho mình thông minh. Mọi thứ của con tôi đều phải chia sẻ cho con bé kia. Con gái tôi quá lương thiện, không hề do dự mà đồng ý. Được thôi, mẹ ơi. Nhìn cậu ấy đúng là tội nghiệp thật. Con ở đâu cũng được mà. Không được, Tô Tô đang chuẩn bị thi vào cấp 3. Thay đổi môi trường đột ngột sẽ khiến con bé không thích nghi được. Thế này đi, bà giúp việc vừa bị cho nghỉ việc gần đây, thì cứ để nó ở phòng của bà giúp việc, không cần dọn dẹp gì cả. Mạnh Vãn, cô thật nhỏ nhen. Căn biệt thự lớn như thế này, nhiều phòng như vậy, mà cô cũng không muốn cho đứa trẻ đáng thương này ở sao? Trẻ con như thế này, làm sao có thể chịu được ở căn phòng nhỏ như vậy? Đúng vậy, nó làm sao chịu nổi khổ như thế được? Vậy thế này đi, nếu mẹ thương nó, thôi thì mẹ là người lớn rồi, thấy mẹ cũng rất thương nó, mẹ chuyển sang phòng của bà giúp việc đi. Mạnh Vãn, cô nói thế là ý gì hả? Tôi dù sao cũng là trưởng bối của cô. Bao năm qua việc gì tôi cũng nghĩ cho hai vợ chồng cô. Giờ tôi già rồi, không còn giá trị lợi dụng nữa. Cô cũng không thể đối xử với tôi như thế chứ. Bà mà gọi là trưởng bối gì chứ? Giúp con trai mình đưa con riêng vào nhà, con chèn ép con gái ruột của tôi, đến mức Tô Tô bị trầm cảm, nhảy lầu tự vẫn. Một nó ở đó, hoặc mẹ ở đó. Đây là nhà của tôi. Căn nhà này là tài sản trước hôn nhân của tôi. Nếu mẹ không muốn, thì bảo con trai mẹ mua một căn nhà khác mà ở. Vợ ơi, anh nghĩ em là người tốt bụng, mà con gái ở một mình cũng cô đơn, nên mới muốn tạo bất ngờ cho em. Bất ngờ, giữ lại nó cũng không phải không được. Nhưng mỗi tháng anh không phải cũng có lương sao? Anh cứ lấy tiền của mình mà nuôi nó đi. Tôi biết ngay mà. Vợ à, em vừa xinh đẹp vừa lương thiện, sẽ không bỏ mặc người ta đâu. Chắc họ vẫn đang mơ tưởng đến việc dùng tiền của tôi để nuôi con riêng.
rồi chiếm đoạt tài sản của tôi đây mà. Đây chính là bước đầu tiên trong kế hoạch của họ. Và cũng là bước đầu tiên trong sự trả thù của tôi. Chồng và mẹ chồng vì con nuôi mà ép chết tôi và con gái tôi. Sau khi chết tôi mới biết, hóa ra con nuôi lại là con riêng của chồng. Sống lại một đời, tôi trực tiếp đuổi mẹ chồng xuống phòng giúp việc. Vợ à, sao ăn cơm mà không gọi anh với Niệm Nhất? Chẳng phải đã nói rồi sao? Chăm sóc Cố Niệm Nhất là việc của các người. Đồ ăn này là tôi bỏ tiền ra mua. Vợ à, chỉ là một bữa cơm thôi mà. Mẹ nuôi à, con biết mẹ không thích tôi, nhưng con thực sự rất đói. Con có thể làm việc giúp mẹ. Chỉ cần mẹ cho con một bữa cơm no ở trong cô nhi viện. Con chưa từng được ăn no, chỉ toàn ăn đồ ăn thừa của những đứa trẻ khác. Một màn diễn kịch đáng thương như vậy khiến Cố Minh và mẹ chồng càng thêm hài lòng. Họ cho rằng tôi sẽ mùi lòng. Kiếp trước tôi đúng là vì mùi lòng, nên lần nào Cố Niệm Nhất giả vờ đáng thương, tôi đều mềm lòng. Nhưng giờ đây tôi con Mạnh Vãn này không dễ mềm lòng như trước đâu. Được thôi, nếu con muốn ăn ở đây cũng được. Thế này nhé, đi giặt quần áo cho Tô Tô đi. Nhớ là phải giặt tay đấy. Nhân tiện dọn dẹp phòng luôn nhé. À đúng rồi, mẹ mới đặt mua một chiếc sofa. Đang ở dưới lâu. Con mang lên giúp mẹ nhé. Khi nào làm xong hết những việc đó, thì khi đó con mới được ăn cơm. Không làm à? Ban nãy chẳng phải con xin ăn ở đây sao? Con chẳng phải nói chỉ cần được cho ăn. Con sẽ chịu làm việc sao? Cô lại bắt một đứa trẻ nhỏ như vậy làm nhiều việc thế này sao? Rõ ràng cô có thể thuê người làm những việc đó mà. Bảo mẫu trước đây nghỉ rồi. Chúng ta tìm người mới là được mà. Lúc đầu các người tự đồng ý chăm sóc nó, giờ lại muốn đẩy sang tôi sao? Tôi là gì chứ? Thùng rác à? Rõ ràng nó bảo sẽ làm việc giúp tôi mà. Chứ tôi không ép. Không làm được thì cút. Nếu anh thấy không chịu nổi, anh hoàn toàn có thể giúp nó làm được mà. Hơn nữa, tiền thuê người chẳng phải cũng là tôi trả sao? Anh nói nghe dễ dàng quá nhỉ? Tôi còn tưởng anh thực sự có ích gì trong ngôi nhà này. Thật sự anh chả có ích gì trong nhà cả. Đủ rồi, Mạnh Vãn. Hôm nay em hơi quá đáng rồi đấy. Chúng ta đi ra ngoài ăn thôi. Mẹ à, hôm nay mẹ kỳ lạ quá. Tô Tô, con thấy mẹ làm vậy là không đúng sao? Thật ra, cô bé đó trông có vẻ đáng thương thật. Nhưng con có cảm giác gì đó không nói thành lời. Cảm giác gì? Tóm lại, mẹ à, con không thích cô ấy lắm. Nhưng mẹ, con hiểu được nếu mẹ không muốn nhận nuôi cô ấy. Nhưng mà, tại sao mẹ lại đối xử tệ với mọi người như thế? Ba và bà nội cũng chỉ có ý tốt thôi mà. Tô Tô, mẹ nói con nghe một chuyện. Cố Niệm Nhất đó chính là con riêng của ba con. Trong vòng một ngày, thám tử riêng mẹ thuê đã điều tra ra manh mối. Mẹ đưa cho con xem một bức ảnh. Đó là ảnh Cố Minh bế Cố Niệm Nhất. Một người phụ nữ khác đang dịu dàng, thân mật khoác tay ông ấy. Không, con không tin. Ba không phải là người như vậy. Xin lỗi, nhưng mẹ phải nói sự thật với con. Trên đời này, ngoài mẹ ra, người con có thể tin tưởng chỉ có bản thân con thôi. Ba con đưa con riêng về nhà, muốn mẹ nuôi con của ông ấy với người đàn bà khác. Mẹ không làm được. Nhưng con yên tâm, mẹ sẽ mãi mãi yêu con. Mẹ, con hiểu rồi. Khi ba đưa Cố Niệm Nhất về đây, chúng ta trong lòng ông ấy đã không còn vị trí. Thế nên từ giờ trở đi, ông ấy cũng không còn là ba của con nữa.
Khi Cố Minh và hai người kia ăn xong trở về, có vẻ như họ đã bàn bạc điều gì đó. Cả ba người đều tỏ ra nhiệt tình hơn với tôi. Vợ à, anh nghĩ kỹ rồi. Đúng là anh sai. Không nên không bàn bạc với em. Đã đưa Niệm Nhất về nhà. Nếu em có tức giận gì thì cứ trút hết lên anh là được. Trẻ con vô tội mà. Còn một chuyện nữa, con bé sắp thi vào cấp 2 rồi. Em có thể nghĩ cách để con bé học ở trường của Tô Tô không? Từ giờ chúng ta ly hôn, anh và mẹ ra ngoài sống đi.